Núi lửa gần thủ đô Philippines có nguy cơ phun trào, hàng ngàn người sơ tán khẩn. Người Canada tháo chạy khỏi cháy rừng, nhiều cư dân mất tích. Cảnh sát Mỹ tiêu hủy pháo hoa gây nổ kinh hoàng, 17 người bị thương. Khoảnh khắc công nhân được cứu khỏi hiện trường sập nhà ở thủ đô Mỹ. Cận cảnh tàu tuần duyên Libya đuổi ép tàu di cư trên biển. Mỹ-Ukraine diễn tập nhảy dù từ độ cao 4.000m do thám đối phương. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng hổi nhất trên kênh FPNC. Giới chức Philippines bắt đầu sơ tán hàng ngàn người vào hôm qua ngày 1 tháng 7 sau khi nâng cảnh báo núi lửa Taal từ mức 2 lên mức 3 trong thang đo 5 cấp. Theo đó, tình trạng magma tại núi lửa cho thấy nó có thể sắp phun trào. Núi lửa này nằm cách trung tâm thủ đô Manila khoảng 70 km về hướng nam. Nó đang thải ra những cột khí và hơi nước cao đến 1 km trên bầu trời. Taal là một trong những núi lửa nhỏ nhất thế giới đang hoạt động, mặc dù chỉ cao 311 m, nhưng hậu quả khi núi lửa phun trào cũng không thể xem thường. Vụ phun trào năm 1911 đã cướp đi sinh mạng của hơn 1.300 người. Hồi tháng 1 năm ngoái, núi lửa này đã phun tàn tro và hơi nước lên cao đến 15 km, khiến 100.000 người phải sơ tán. Bầu trời thành phố Manila đặc quánh tàn tro và hàng loạt chuyến bay khi đó đã phải bị hoãn khẩn cấp. Giới chức cảnh báo, núi lửa Taal hiện tại có nguy cơ phun trào mạnh mẽ hơn so với trường hợp năm ngoái, nước ở miệng núi lửa đang sụp sôi. Cháy rừng đã bùng phát mạnh mẽ sau khi thị trấn nhỏ Lytton thuộc tỉnh British Columbia, miền Tây Canada, trải qua 3 ngày liên tiếp ghi nhận nhiệt độ cao kỷ lục. Hơn 1.000 người phải sơ tán khẩn cấp trước khi lửa lan tới vào cuối ngày 30 tháng 6. Đến hôm 1 tháng 7, giới chức lại ban hành lệnh sơ tán đối với nhiều địa phương khác trên toàn tỉnh. Đó là do cháy rừng lan quá nhanh, khiến hầu hết người dân kinh ngạc và hoảng sợ. Một cặp đôi ngoài 60 tuổi đã thiệt mạng liên quan đến vụ cháy, theo hãng truyền thông địa phương Post Media cho biết. Giới chức British Columbia báo cáo nhiều người dân trên địa bàn đã mất tích. Tại một ngôi làng ở Lytton, lửa đã thiêu cháy 90% nhà cửa. Nguyên nhân cháy rừng đang được điều tra, trong khi đó có tới 62 địa điểm bùng phát vụ cháy mới trong ngày 1 tháng 7. Khi cảnh sát tiêu hủy một kho pháo hoa tự chế trái phép ở thành phố Los Angeles, Mỹ, một vụ nổ liên hoàn xảy ra khiến nhiều ô tô bị phá hủy, cửa kính các nhà dân xung quanh bị đổ vỡ, ít nhất 17 người bị thương. Vụ nổ xảy ra vào khoảng 7 giờ 30 tối ngày 30 tháng 6. Cảnh sát cho biết đã tuân thủ quy định an toàn và sẽ tốn vài ngày để điều tra nguyên nhân sự việc. Trước đó, cảnh sát phát hiện hàng tấn pháo hoa trái phép ở một căn nhà dân phía nam thành phố, bắt giữ một người có liên quan và chở kho pháo đến nơi khác tiêu hủy. Tuy nhiên, cú nổ chấn động đã xảy ra, thậm chí một chiếc ô tô đã bị bóp méo và văng ra xa hàng mét ở hiện trường. Có ít nhất 6 người dân bị thương đã được chuyển tới bệnh viện. Việc sở hữu và mua bán pháo hoa bị cấm ở Los Angeles, nhưng giới chức cho biết, mỗi năm chúng tôi đều chứng kiến các vụ tàn phá do nổ pháo hoa khi người dân tàn trữ trái phép. Các vụ phát hiện mua bán pháo trái phép đang tăng nhanh khi nước Mỹ sắp kỷ niệm ngày độc lập ngày 4 tháng 7. Một công nhân đã được giải cứu khỏi hiện trường các mảnh gỗ vào khoảng 2 giờ sau khi một ngôi nhà nhỏ đổ sập. Trong lúc đang xây dựng ở thủ đô Washington, D.C., Mỹ, nạn nhân là nam giới, chưa được tiết lộ danh tính trong tình trạng tỉnh táo. Nhiều người khác cũng bị thương trong vụ sập ngày hôm qua, ngày 1 tháng 7. Một trận mưa bão lớn đã càn quét khu vực vào thời điểm sập nhà, nhưng chưa rõ điều này có liên quan đến sự cố này hay không. Hiện trường chỉ cách tòa nhà Quốc hội Mỹ khoảng 5 dặm về phía bắc. Vụ sập nhà khiến nhiều người hoang mang khi cách đây chỉ một tuần, tòa chung cư ở bang Florida cũng bất ngờ đổ xuống khiến 18 người tử vong và còn đến gần 150 người mất tích. Hôm 30 tháng 6, tổ chức phi chính phủ Sea-Watch của Đức đã tung ra đoạn video quay từ máy bay cho thấy tàu hải cảnh của Libya đang đuổi một tàu nhỏ hơn của người di cư. Hải cảnh Libya thậm chí còn bắn cảnh cáo, dồn ép, thậm chí muốn hút vào tàu di cư để khiến họ chuyển hướng. Tổ chức Sea-Watch nhận định tàu của Libya là chiếc được Ý tặng vào năm 2017. Bất chấp những hành động quyết liệt của hải cảnh, tàu di cư vẫn cập bến vào hòn đảo của Ý vào đêm 30 tháng 6. Trước đó, Liên Hợp Quốc vừa có báo cáo nói rằng các vụ chặn tàu di cư trên biển thường diễn ra không an toàn. Báo cáo ghi nhận trong giai đoạn từ tháng 1 năm 2019 đến tháng 12 năm 2020 và dựa trên phỏng vấn 80 người di cư. Một số nói rằng đã bị giới chức an ninh Libya đe dọa đến tính mạng.
Báo cáo cho biết, vài chiếc tàu di cư bị đâm, gây lật thuyền và nhiều người di cư phải nhảy xuống biển để tìm cơ hội sống. Ủy ban Nhân quyền Liên Hợp Quốc kêu gọi Libya cũng như nhiều nước Liên minh châu Âu EU cần phải nhanh chóng xem xét lại các luật lệ và hành vi đối xử với các chuyến tàu di cư nhằm đảm bảo tuân theo luật quốc tế và thể hiện tinh thần nhân đạo. Mỹ và Ukraine hôm 1 tháng 7 tiếp tục diễn tập không quân chung, huy động trực thăng vận tải quân sự Bell V-22 Osprey. Hoạt động diễn ra ở vùng miền Nam Ukraine trong khuôn khổ tập trận gió biển năm 2021 do Mỹ dẫn đầu. Hoạt động mới đây mô phỏng kịch bản do thám gần căn cứ của kẻ địch và binh lính phải nhảy dù từ độ cao 4.000 mét. Trong khi đó, Nga cũng đang tập trận nhằm dằn mặt Mỹ, NATO. Hạm đội Biển Đen của Nga hôm 1 tháng 7 cho biết, hai nhóm quân nhân trên hai tàu tấn công đổ bộ lớn đã tập trận bắn các mục tiêu trên biển và trên không. Trước đó 2 ngày, Nga cũng đã kiểm tra hệ thống tên lửa phòng không trên bán đảo Crimea, đe dọa sẽ khai hỏa nếu NATO có động thái khiêu khích quá mức. Một người biểu tình nổi tiếng có biệt danh là bà Hoàng đã bị cảnh sát bắt giữ khi vẫy cờ Liên hiệp Anh tại Vịnh Đồng La, Hồng Kông vào hôm 1 tháng 7, nhân kỷ niệm 24 năm vùng đất này được Anh trao trả cho Trung Quốc. Trước đó, bà Hoàng, tức Alexandra Hoàng, đã bị giới chức bắt hồi tháng 8 năm 2019 và bị giam giữ 14 tháng ở Trung Quốc. Bà là gương mặt quen thuộc trong số các nhà hoạt động xã hội, đòi dân chủ cho Hồng Kông. Sau khi rời khỏi trại giam, bà trở về xứ Cảng Thơm vào tháng 10 năm ngoái. Ngày 1 tháng 7 vừa qua, không chỉ đánh dấu 24 năm Hồng Kông trở thành đặc khu hành chính của Trung Quốc, mà còn vừa tròn 1 năm thành phố áp dụng luật an ninh quốc gia nghiêm ngặt, bị dư luận quốc tế tố cáo là một biện pháp nhằm đàn áp các tiếng nói đối lập với chính quyền thân Bắc Kinh. Năm nay, Hồng Kông cấm tuyệt đối tuần hành kỷ niệm ngày 1 tháng 7 với lý do không tụ tập để ngăn chặn Covid-19. Hàng ngàn phụ nữ biểu tình ở thành phố Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ vào hôm 1 tháng 7 sau khi nước này chính thức rút khỏi một công ước quốc tế về bảo vệ phái nữ khỏi các hành vi bạo lực. Động thái này của chính quyền Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan đã dấy lên nhiều chỉ trích trong nước và từ các đồng minh phương Tây. Tuy nhiên, Tổng thống Erdogan khẳng định một số ý kiến cố gắng khắc họa rằng việc chúng ta rút khỏi Công ước Istanbul là một bước lùi trong cuộc chiến chống lại bạo lực đối với phụ nữ. Tuy nhiên, cuộc chiến này không bắt đầu với Công ước Istanbul và cũng không kết thúc sau khi rút khỏi Công ước. Công ước Istanbul được đàm phán tại thành phố lớn nhất Thổ Nhĩ Kỳ và ký kết năm 2011, cam kết chống lại bạo hành gia đình và đề cao quyền bình đẳng giới. Tổng thống Erdogan tuyên bố rút ra khỏi Công ước vào tháng 3, cho rằng các luật pháp nước sở tại sẽ bảo vệ quyền lợi phụ nữ một cách phù hợp hơn. Nhiều người dân lại không nghĩ như vậy. Hàng ngàn người đã biểu tình trên khắp Thổ Nhĩ Kỳ vào hôm qua, ngày 1 tháng 7, giữa lúc các vụ sát hại nạn nhân nữ đang gia tăng. Trong khi đó, tòa án vào tuần trước đã bác đơn kiện yêu cầu rút khỏi Công ước Istanbul. Các nhân viên mặt đất của sân bay Orly tại thủ đô Paris, Pháp đã tiến hành đình công vào hôm qua ngày 1 tháng 7. 3 công đoàn đã kêu gọi đình công vào cuối tuần qua nhằm phản đối kế hoạch của cơ quan ADP, phụ trách các sân bay Paris, về điều chỉnh hợp đồng và cắt giảm tiền lương của nhân viên. Những người phản đối đã phong tỏa các lối vào sân bay Orly, một trong 2 sân bay lớn của Paris. Cơ quan ADP cho biết việc đình công sẽ ảnh hưởng nhiều đến các chuyến bay đi và đến thủ đô của nước Pháp. 8 điểm tiêm chủng ở thủ đô Moscow, Nga vào hôm qua ngày 1 tháng 7 đã bắt đầu tiêm bổ sung liều vaccine ngừa Covid-19 giữa lúc Nga đang đối mặt khủng hoảng vì biến thể Delta lây lan quá nhanh.